chào các bạn. Hôm nay chúng ta tiếp tục phần 2 DToolPath, công cụ Text Tool. Công cụ này thì nó tạo cái bề mặt sóng ở trên mặt gỗ. Thường những cái kiểu dáng này thì thường những người châu Âu hoặc những người theo phong cách châu Âu thì rất thích cái kiểu bề mặt nó như vậy. Còn đối với người Việt Nam thì cũng rất ít người thích những cái kiểu dáng như vậy. Tôi vẽ mẫu một cái tấm gỗ như này, mở công cụ Create Text Toolpath. Đây tôi chọn là vector. Chúng ta sẽ chọn mũi. Tôi sẽ chọn mũi cầu. Rồi. Đây các bạn sẽ chọn cái độ sâu đầu tiên. Đây máy nó tự chọn là 1.2, 1.8. Chúng ta phải tự chỉnh theo ý của chúng ta. Đây, tôi để đây là độ sâu đầu tiên thì là 2. Độ sâu nhất thì 6. Cái khoảng cách, cái bước tiến bước tiến thì tôi để 8. Bước tiến mà cao nhất tôi để 10. Cái khoảng cách từ cái bước này qua bước kia 50, 45. Viết an toàn chúng ta phải để ý cái này nhé. Viết an toàn là 10 và 10 độ cao, vậy là cũng được rồi. Chứ viết mà bằng không là khi mà chúng ta không để ý vào lập trình thì trong quá trình máy chạy nó sẽ bị vấp vào gỗ và làm hư hỏng cái sản phẩm của chúng ta. Chúng ta chọn độ dày của ván. Tôi chọn 15. Rồi tôi bấm Calculator Now thì nó sẽ là tính toán. Bây giờ chúng ta sẽ mở Toolpath Simulation. Đó, các bạn thấy là nó tạo một cái đường sóng như này. Cái khoảng cách từ đây qua bên đây là khoảng cách mà cái bước khoảng cách này. Cái này là chiều dài của khoảng cách này. Chiều dài cũng lần ăn. Còn cái bước là từ đầu này qua bên đây, nhỏ nhất và lớn nhất, lớn nhất này, nhỏ nhất, lớn nhất, nhỏ nhất. Đó, nó sẽ theo cái, nó sẽ tạo ra những cái đường sóng như vậy. Đường sóng này chúng ta có thể treo ở ngay cái chỗ tủ tivi, phía trên tủ tivi, tạo sơn lên cho đẹp. Nhưng phong cách này thì ở Việt Nam thì ít xài. Rồi tiếp tục tôi sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn. Bây giờ muốn tạo cái độ nghiêng khi cắt, chúng ta muốn cắt nghiêng. Rồi thì ở cái phần trong này nó có một cái độ là angle, góc ấy. Bây giờ tôi để là góc 45 độ. Thì các bạn sẽ thấy là khi nó ăn cái tấm này nó sẽ ăn nghiêng 45 độ, nó sẽ ăn rồi, ăn từ góc đi ra. Nó sẽ ăn từ góc giống như đang chạy đó. Đó, nó ăn từ góc đi ra.
cái đường line, đường cắt của nó cũng xéo theo luôn, xéo này cắt định tuyến theo cái đường chúng ta định 45 độ này. Rồi đây tôi sẽ giới thiệu thêm cho các bạn một loại mũi. Những cái đường này thì do chúng ta tạo mũi nha. Ví dụ như mũi ví dụ như khách hàng yêu cầu cái hoa văn như thế này thì chúng ta sẽ căn cứ theo cái hoa văn để chúng ta đặt nhà cung cấp cái mũi phay cho phù hợp để cắt gọn. Ở cái phần chất này thì tôi nói thêm nhấn mạnh là cái phần mũi là phần quan trọng nhất. Mũi tạo lên hoa văn. Rồi tôi sẽ thử cho các bạn thêm một loại mũi để các bạn hình dung ra được. Tôi sẽ chọn một cái loại mũi khác. Ok, mũi này đi ha. Chúng ta nên chú ý khi mà chọn mũi thì cái mũi mà trong cái định dạng của phần mềm á, thì đôi khi nó quá sâu, để chúng ta chọn. Đó, nó tới 16, độ sâu nó 16 thì chúng ta chỉnh nó đi 3. Đó, chúng ta phải kiểm tra cái đó, mà chúng ta cứ thế chúng ta chọn đó, thì chúng ta không để ý cái độ sâu của ấy, thì mỗi lần ăn rất là sâu và nặng máy, có thể dẫn đến trường hợp hư máy. Rồi, thanh toán. Cái điểm đó cũng rất là quan trọng khi chúng ta vận hành. Đó, khi chúng ta thay đổi mũi thì cái nền của nó cũng khác. Nền như này. Đó, cái nền sóng nó cũng khác thật. Rồi, ok. Đó, cái phần mũi mà chúng ta chú ý ha. Phần mũi nó rất là quan trọng khi gia công trên cái công cụ Textiles này. Rồi, bây giờ tôi sẽ vẽ một cái line bên ngoài ha. Thì ở phần Textiles chúng ta vẫn chọn cái này là Select Vector, chúng ta chọn mũi. Rồi, những phần J-line thì chúng ta sẽ phải chọn một cái J-line, J-line Phantom Select Vector, là sẽ chọn cái vector này. Ở đây nó kêu là chúng ta chọn xong chúng ta phải shift nó lại. Đó, shift nó lại. Rồi, sau đó chúng ta sẽ chỉnh kích thước ở đây. Các bạn có thích chỉnh kích thước thì chúng ta sẽ chỉnh độ sâu này, độ sâu đầu tiên, độ sâu cuối cùng, góc. Tôi để góc để góc 45 độ cũng được, mà góc bằng 0 cũng được nha. Để góc 45 độ. Bước tiến là 8. Bước tiến này các bạn cũng có thể sửa bình thường như phần trước. Rồi, bước tiến cao nhất 10, khoảng cách của nó là 45-50. Cái này là phần tôi chọn, và các bạn có thể thay đổi cái kích thước này theo ý muốn của các bạn.
chúng ta phải nhớ lại cái phần của nó. Rồi, phần này thì nó tính toán khá lâu, càng dày thì nó càng lâu. Phần này tôi cho anh cũng khá cạn, nó nói như cái đường sóng của nó đi cũng giống y cái đường mà chúng ta đã đặt cho nó là cái đường sóng này. Khi chúng ta đặt cái đường sóng này, nó ăn theo đúng cái đường sóng theo nữa, nhưng mà chúng ta đặt nó sâu hơn. Đây là 6 đi. Tôi xóa cái cũ đi, tôi mở cái mới lên. Đó, lúc này nó ăn sâu hơn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn.